4 thành viên tại Quảng Ninh tạo nên bản sao Bugatti Chiron trong gần 1 năm với chi phí 600 triệu đồng. Chiếc siêu xe này sở hữu động cơ dung tích 1.6 lít của Toyota Corolla đời 1998 và hệ chuyển động cũng được thửa từ mẫu xe này. Mới đây, Nhét TV, kênh YouTube của nhóm bạn trẻ ở Quảng Ninh chuyên mô phỏng các mẫu siêu xe theo tỷ lệ 1:1, đã đăng tải clip và hình ảnh hoàn thiện của mẫu siêu xe Bugatti Chiron lên mạng xã hội và nhận được rất nhiều sự chú ý từ cộng đồng mạng. Những mẫu siêu xe tốc độ luôn là ước mơ của nhiều người, nhưng không phải ai cũng sở hữu được vì mức giá đắt đỏ. Để thỏa mãn ước mơ sở hữu siêu xe, một nhóm thanh niên tại Quảng Ninh đã mô phỏng ra chiếc Bugatti Chiron trên nền tảng ô tô cũ, giá rẻ. Trưởng nhóm là Vũ Đức Sang, sinh năm 1998, cùng các cộng sự là Vũ Văn Lợi, sinh năm 1984, Đinh Đức Hưng và Vũ Văn Nam cùng sinh năm 2001. Nhóm này được biết đến với kênh YouTube Nhét TV có hơn 1 triệu lượt đăng ký. Theo Vũ Văn Nam, dự án mô phỏng Bugatti Chiron này được bắt đầu từ tháng 3 năm 2021, đến nay đã gần 1 năm. Ban đầu, nhóm đo đạc kích thước các chi tiết của xe mô hình đồ chơi rồi nhân lên theo tỷ lệ để phác thảo chiếc xe. Sau đó, nhóm thực hiện việc tạo hình cho phần thân xe bằng đất sét. Tiếp đến là công đoạn tạo khuôn bằng thạch cao rồi đúc thân xe bằng sợi thủy tinh và keo composite. Sau khi hoàn thiện body, nhóm mới bắt tay vào làm khung sườn dựa trên kích thước của thân xe. Thông thường, quy trình bắt đầu từ việc tạo khung sườn rồi mới đến thân. Do cả nhóm đều không có chuyên môn trong lĩnh vực này nên phải thực hiện ngược quy trình. Sau khi hoàn thiện phần thân, nhóm bắt đầu thực hiện phần sơn cho xe. Chiếc Bugatti Chiron Handmade được phủ trong 2 tone màu đen và xanh đặc trưng của bản gốc. Để hoàn thiện ngoại thất, không thể thiếu các chi tiết như đèn trước, sau, mâm. Cụm đèn trước được đặt mua trên mạng, bộ mâm của HRE, trong khi phần đèn hậu trải dài được cả nhóm tự thực hiện. Phần nội thất vẫn đang trong quá trình hoàn thiện. Về chuyển động, siêu xe này sử dụng động cơ dung tích 1.6 lít của Toyota Corolla đời 1998. Yêu cầu của chiếc Chiron nhái này chỉ dừng ở mức lăn bánh được nên nhóm bạn trẻ không quá chú trọng vào sức mạnh. Sau gần 1 năm thực hiện, dự án này đã tiêu tốn của nhóm khoảng 600 triệu đồng và con số còn tăng do nhóm đang thi công nội thất. Trước Bugatti Chiron, nhóm này từng cho ra lò các xe mô phỏng bằng bìa cartoon của Lamborghini Aventador SVG, Ferrari LaFerrari, Mercedes AMG SLS và các mẫu mô tô như BMW S1000RR, Kawasaki ZX-10R. Video của chúng tôi đến đây là kết thúc. Cảm ơn tất cả các bạn đã quan tâm tới xe hay V88 và theo dõi video của chúng tôi. Đừng quên like, share và đăng ký kênh nhé. Đặc biệt đừng quên bật chuông để theo dõi những video nhanh nhất. Một lần nữa xin cảm ơn tất cả các bạn.